Có một điều khá ngược đời về Dawn of Raw mà Uni nghĩ nhiều người mới vào fandom sẽ đoán sai ngay từ đầu. Hai người này không phải gặp nhau vì được nhà sản xuất kéo vào một bộ BL rồi bảo hai em đứng cạnh nhau thử xem có bán được chemistry không. Không, Dawn và Offroad gặp nhau từ thời còn là thí sinh của một show sống còn. Họ cùng chịu áp lực loại trừ, cùng luyện tập, cùng tranh suất debut, rồi cuối cùng lại đứng hạng nhất và hạng nhì. Tức là trước khi có cảnh tình cảm, trước khi có poster couple, trước khi fandom zoom ánh mắt ở tốc độ 0.25, cái nền của Dawn of Raw đã tồn tại rồi. Nghe hơi nguy hiểm cho hội đẩy thuyền nha. Uni nói trước luôn cho rõ, video này nói về Dawn of Raw với tư cách một couple nổi tiếng của làng BL Thái. Nó kể hành trình chung, các dự án và lý do fandom mê họ dữ vậy. Còn chuyện ngoài đời hai người có đang yêu nhau hay không, nếu chính chủ chưa xác nhận thì Uni không tự cấp giấy đăng ký kết hôn online cho người ta. Fandom chúng ta được quyền chèo thuyền, nhưng đừng chèo luôn vào nhà riêng của nghệ sĩ. Tỉnh táo một chút. Uni nói vậy thôi chứ lát nữa gặp mấy đoạn chemistry ngon lành, Uni cũng chưa chắc giữ được tỉnh. Mọi chuyện bắt đầu năm 2021 ở Lasaikon, một chương trình sống còn của Thái Lan nhằm chọn ra đội hình debut. Dawn Pitaya Sachua và Offroad Kantapon Jindatawipo, khi đó chưa phải Dawn Offroad theo nghĩa mà cộng đồng BL biết ngày nay. Họ là hai thí sinh đang chạy cùng một cuộc đua sống còn thì các bạn biết rồi đó, không phải kiểu workshop vui vẻ cuối tuần. Có áp lực, có thứ hạng, có kỳ vọng, có những ngày thể hiện tốt và cũng có những ngày chỉ muốn biến khỏi phòng tập. Điều đáng nhớ nhất lại đến từ chính lời hai người kể lại sau này. Trong một cuộc phỏng vấn năm 2026 tại Rome, Dawn nói thứ kéo anh lại gần Offroad ban đầu là sự lo lắng. Có thời điểm trong cuộc thi, Dawn cảm thấy lo cho Offroad đến mức không thể mặc kệ. Dawn cũng nói họ có hoàn cảnh khá giống nhau, đều xuất thân từ gia đình bình thường và phải cố gắng rất nhiều cho giấc mơ của mình. Offroad kể rằng cả hai đã cùng trải qua những ngày tự tin lẫn những ngày mệt mỏi, thất vọng và bất định. Nhờ vậy họ dần hiểu nhau. Cái hay nằm ở chỗ Dawn of Raw không có một ngày khai trương chemistry rõ ràng. Nó tích dần qua luyện tập, áp lực, những ngày ngon nhất và cả lúc sắp MN. Kiểu nền tảng đó không thể tạo trong vài buổi workshop rồi bảo. Rồi, giờ nhìn vào mắt nhau sâu hơn một chút. Kết quả Last Icon thì càng khiến câu chuyện đẹp như kịch bản đã được biên sẵn. Dawn kết thúc ở vị trí số 1. Offroad đứng thứ 2. Cả hai cùng 3 thành viên khác là Diamond, Nghele và Panther bước vào đội hình Last 1. Nếu là phim, đoạn này biên kịch có thể bị chê viết hơi lố. Hai người thân nhau trong show, xong cùng vào nhóm, lại còn top 1 top 2. Nhưng đời thật nó chơi vậy đó. Lasa một chính thức debut ngày 7 tháng 4 năm 2022 với Test Me. Nhóm hoạt động trong giai đoạn 2022 đến đầu 2023, rồi khép lại dự án bằng concert On Sale Last More Goodbye Party ngày 11 tháng 3 năm 2023 với nhiều nhóm thần tượng dự án. Đây thường là lúc câu chuyện rẽ nhánh, ai đi đường nấy, đâm tự lưu ảnh cũ, rồi lâu lâu đào lại khóc. Nhưng với Dawn và Offroad kết thúc Lasm 1 không phải dấu chấm, nó giống dấu 2 chấm hơn, phần gây nghiện bắt đầu sau đó. Thật ra Offroad đã có kinh nghiệm diễn xuất trước khi ghép cặp chính với Dawn. Anh từng xuất hiện trong Out Days năm 2022, nhưng tới Love in Translation năm 2023, Dawn và Offroad mới thật sự bước vào một series với tư cách cặp nam chính cùng nhau. Đây mới là lúc những gì fandom từng thấy ở sân khấu, hậu trường và thời Last Icon bị mang thẳng lên màn ảnh. Love in Translation có 8 tập, Dawn đóng Giang, còn Offroad là Phâm Jai. Hai người bắt đầu từ va chạm, rồi hợp tác làm ăn, sau đó họ dần phát triển tình cảm. Bản thân cái tên phim đã vui rồi. Love in Translation nghĩa là tình yêu trong phiên dịch, còn fandom thì khỏi cần phiên dịch. Một ánh mắt dài hơn bình thường nửa giây là cộng đồng tự dịch ra 3 trang A4, có mở bài, thân bài, kết luận và phụ lục bằng chứng. Nhưng bỏ phần đẩy thuyền sang một bên, Love in Translation quan trọng vì nó chứng minh một thứ rất thực tế. Mối quan hệ thân quen ngoài đời không tự động biến thành diễn xuất tốt. Hai người vẫn phải học diễn, học nhịp cảnh, học cách biến sự thoải mái thật thành cảm xúc của nhân vật. Dawn sau này thừa nhận ở dự án đầu tiên thời gian chuẩn bị của họ không nhiều, và anh lúc đó vẫn thấy diễn xuất của mình khá hạn chế. Offroad cũng gọi Love in Translation là series đầu tiên mình làm nam chính cùng Dawn, với màu rom-com sáng và nhẹ hơn những dự án về sau. Xem lại Love in Translation sau các phim mới hơn sẽ thấy nó giống bản lưu trữ phiên bản đầu của hai diễn viên. Họ đang học cách dùng lợi thế thân nhau mà vẫn giữ nhân vật. Thân quá cũng là vấn đề nha, sơ hở một cái là fandom lại hét, ủa hai ông đang diễn hay quên diễn vậy. Rồi tới năm 2024, Century of Love xuất hiện và nâng level câu chuyện lên hẳn. Series có 10 tập, phát từ ngày 10 tháng 7 đến ngày 8 tháng 8 năm 2024 trên Hone 31. Giao vào vai Sang, người đã sống rất lâu để chờ tình yêu quá khứ tái sinh. Offroad đóng Vi, người xuất hiện và kéo toàn bộ niềm tin của San vào một thử thách lớn. Nếu Love in Translation là bài kiểm tra xem hai người có gánh được rom-com hay không, Century of Love lại bắt họ xử lý cảm xúc nặng hơn, với fantasy, mất mát, định mệnh và mô típ chờ người yêu cả trăm năm. Fan bình thường đợi tập mới vài ngày đã than như chờ trăm năm, Sang thì chơi hẳn bản premium, chờ đúng nghĩa một thế kỷ. Cái tên Century of Love không đùa.
Century of Love cũng buộc khán giả nhìn họ như diễn viên, không chỉ là idol có chemistry sẵn. Dao phải làm sen cứng, già dặn và mắc kẹt trong quá khứ. Off-road thì phải khiến Vi đủ sức làm người đàn ông đã chờ cả thế kỷ lung lay niềm tin của mình. Series này cũng đem về cho Dao và Off-road chiến thắng Best Partner tại E-Universe Awards 2024. Uni không muốn biến video thành lễ đọc bản thành tích nên chỉ giữ một chi tiết đó thôi vì nó khá tượng trưng. Từ top 1 và top 2 của show Sống Còn tới một giải dành cho cặp đôi sau khi bước sang diễn xuất, đường đi khá tròn mà tên off-road nhưng đường sự nghiệp hai người lại đi vào đúng lane ghê. Xin lỗi, Uni phải chơi chữ khúc này, không nhịn được, so Century of Love. Cách dễ nhất để kiếm tiền chắc là tiếp tục làm một bộ drama ngọt, cho hai người nhìn nhau 8 tập fandom tự lo phần còn lại. Nhưng Wicked Game năm 2025 lại chọn đường khó hơn. Series gồm 10 tập, phát từ cuối tháng 9 đến cuối tháng 11 năm 2025. Dao đóng than, còn Off-road đóng phim. Không khí lần này tối hơn, có suspense, hành động, tổn thương tâm lý và những mối quan hệ phức tạp hơn hẳn Full Drive với Giang. Off-road từng nói về phim rằng đây không phải một người đơn giản xấu tính, nhân vật mang nhiều vết thương, cảm giác tội lỗi và nỗi sợ mất mát nên dựng lên một lớp phòng thủ rất dày. Dao thì tiếp cận Than bằng ý nghĩ rằng nhân vật này nhìn thấy phần tốt đẹp trong phim và muốn ở lại gần hơn thay vì phán xét từ xa. Nghe văn vẽ vậy thôi chứ đặt vào fandom là kiểu một người xây tường cao 3 mét, người kia mang thang tới. Hết phim. Nhưng có một chi tiết đáng nói hơn cả plot. Khi được hỏi việc đã quen nhau lâu ảnh hưởng thế nào tới diễn xuất, Off-road nói niềm tin không xuất hiện sau một đêm. Nó được xây dần qua trải nghiệm, sự thấu hiểu và việc ở bên nhau trong những lúc khó khăn. Dao cũng nói mối quan hệ giữa họ ảnh hưởng lớn tới công việc. Vì càng làm việc gần với một người thì giao tiếp, hiểu nhau, tin nhau và tôn trọng nhau càng quan trọng. Đó chính là loại khiến Dao Off-road khác một số couple chỉ khiến khán giả chú ý từ sau khi phim phát sóng. Với họ, thứ tự bị đảo, quan hệ làm việc và sự thân thiết có trước, phim tới sau. Fandom BL rất nhảy với cảm giác đang bán cẩu lương. Nhiều khi một cái nhìn thôi cũng bị mang ra mổ xẻ như CSI Bangkok. Nhưng cái khiến Dao Off-road giữ fan lâu không chỉ là số lượng moment, là cảm giác hai người thật sự biết cách vận hành cùng nhau. Trong một cuộc phỏng vấn tại Rome năm 2026, Dao mô tả Off-road là người chú ý tiểu tiết, còn anh thì thiên về bức tranh lớn và những cơ hội rộng hơn. Off-road thì nói một partnership tốt không phải hai người hoàn hảo ghép lại, mà là hai người bù vào khoảng trống của nhau để cùng tiến lên. Đây là kiểu câu dễ bị fandom cắt clip, thêm nhạc piano, làm zoom chậm rồi khiến người ta ăn cơm mà phải ngưng nhai. Uni hiểu, Uni đã từng rất tỉnh táo trước khi bắt tay nghiên cứu video này. Sự phát triển của họ cũng không chỉ nằm ở phim, cả hai xuất phát từ âm nhạc và vẫn có hoạt động riêng, nên hình ảnh couple không nuốt mất danh tính cá nhân. Một couple mạnh không cần dính nhau trong mọi thứ, mỗi người có màu riêng, đứng chung lại tạo được màu thứ ba, vậy mới có đồ cho fandom đu lâu. Năm 2026 là lúc quy mô fandom quốc tế hiện ra rõ nhất. Ngày 2 tháng 5, Dao và Off-road có fan meeting đầu tiên cùng nhau tại Manila. Báo GMA của Philippines ghi nhận họ biểu diễn cả ca khúc Philippines để kết nối với khán giả địa phương. 2 tuần sau, ngày 16 tháng 5, họ tổ chức fan meeting đầu tiên tại Mỹ ở New York. Trước sự kiện đó, ngày 14 tháng 5, cả hai cùng Kip Wone 31 còn tới gặp tổng lãnh sự Thái Lan tại New York. Chi tiết này mới đáng chú ý nè. Theo thông tin từ Bộ Ngoại giao Thái Lan, trong buổi gặp phía đoàn đã chia sẻ kế hoạch của Hyundai 31 về việc mở rộng khán giả quốc tế cho nội dung BL Thái. Họ đặc biệt nhắm tới thị trường Mỹ và khu vực Mỹ Latin. Uni không cần nhồi thêm 10 con số để các bạn hiểu tầm quan trọng. Một couple đi từ show Sống Còn năm 2021 tới fan meeting ở New York năm 2026, trong bối cảnh nhà đài đang nói thẳng về việc mở rộng BL ra thị trường quốc tế. Cái này không còn là hai anh đẹp trai đứng cạnh nhau cho vui nữa. Nó là một sản phẩm văn hóa có khả năng xuất khẩu. Cuối tháng 5 năm 2026, họ tiếp tục xuất hiện tại Rome cho Jeep Dream Fan Meet. Trong những cuộc phỏng vấn sau sự kiện, cả hai nói về việc bất ngờ trước mức độ ủng hộ từ fan châu Âu. Off-road kể mình không đặt kỳ vọng quá lớn, anh chỉ muốn mang năng lượng tích cực tới mọi người, nhưng cuối cùng lại nhận về rất nhiều tình cảm. Dao thì nói nghệ thuật không có rào cản ngôn ngữ, tình cảm cũng vậy. Nghe tới đây, các bạn có thấy một vòng tròn khá đẹp không? Love in Translation khởi động sự nghiệp couple bằng một câu chuyện có rào cản ngôn ngữ. 3 năm sau, chính họ ngồi ở châu Âu nói rằng cảm xúc không cần cùng ngôn ngữ vẫn hiểu được. Cái này mà biên kịch cố viết vào phim, Uni sẽ bảo hơi sến, nhưng đời thật tự làm thì thôi, cho qua. Và tất nhiên câu hỏi mà fandom nào cũng muốn hỏi cuối cùng vẫn là, vậy Dao Off-road rốt cuộc là gì của nhau? Câu trả lời an toàn nhất và cũng tôn trọng họ nhất là thế này. Những nguồn phỏng vấn đáng tin mà Uni dùng cho video này xác nhận họ có một mối quan hệ rất thân và một mối hợp tác lâu năm. Họ tin tưởng, hỗ trợ và hiểu nhau cả trong công việc lẫn đời sống. Còn những tình cảm riêng tư thì không nên do fandom tự đóng dấu thay chính chủ. Các bạn có thể đẩy thuyền, có thể cắn khóe môi, có thể lập thuyết âm mưu về một ánh mắt dài không 7 giây, nhưng nhớ ghi trong đầu một dòng nhỏ. Đây là diễn giải của fandom. Sự hấp dẫn còn nằm ở chỗ lịch sử chung của họ quá dài. Một khoảnh khắc hôm nay không đứng riêng, Pan sẽ nói nó về Last
Icon Last 1, rồi Love in Translation, Century of Love và The Wicked Game. Thế là một cái nhìn 3 giây tự nhiên có cả một lịch sử fandom dài như One Piece. Uni không cổ vũ ảo tưởng, Uni chỉ đang mô tả hiện trường. Điều Uni thích nhất là hai người không đứng yên trong một công thức. Rom-com đã làm, fantasy melodrama đã làm, thriller pha hành động cũng làm. Và dự án tiếp theo được công bố trong line-up Warner 31 năm 2026 là Môn Mơn Man, một series bí ẩn mang màu sắc cổ trang dựa trên tiểu thuyết cùng tên của Ken Pitch. Dao vào vai Taeyu, Offro vào vai Kanfa. Tính tới thời điểm Uni tổng hợp video này, dự án đã được công bố nhưng chưa có ngày phát hành chính thức. Nếu phim này đi đúng hướng theo teaser và thông tin đã công bố, Dao Offro sẽ lại phải đổi phong cách, không còn mini-mod của Love in Translation, không còn người chờ tình yêu trăm năm kiểu Century of Love, không còn đúng cấu trúc bảo vệ và chữa lành của The Wicked Game. Lần này là bí ẩn, điều tra, bối cảnh khác hẳn và một màu diễn xuất mới. Nói cách khác, couple này đang làm thứ rất khôn, không chỉ bán việc hai người yêu nhau trong phim mà liên tục thay cái thế giới xung quanh để khán giả có lý do xem họ lại từ đầu. Vậy nên lý do Dao Offroad giữ được sức hút không nằm ở một nụ hôn, một câu nói ngọt hay một chiếc clip viral nào hết. Những thứ đó kéo người ta vào, đúng, nhưng thứ giữ fandom ở lại là câu chuyện tiến hóa có thật. Hai thí sinh, hai thành viên cùng nhóm, hai nghệ sĩ sau khi nhóm kết thúc, hai diễn viên học nghề, rồi thành một partnership có thể mang show đi qua nhiều quốc gia. Còn cú twist Uni muốn để tới cuối là thế này. Dao từng nói nếu một ngày người ta nghe cái tên Dao Offroad, anh muốn họ nghĩ tới sự kiên trì. Offroad thì muốn người ta nhớ tới hai người yêu công việc mình làm, cố gắng thật lòng và tạo được một ký ức có ý nghĩa cho người khác. Không ai trong hai người chọn từ chemistry, mà có lẽ đó mới là bí mật. Chemistry khiến các bạn lên thuyền, nhưng hành trình mới là thứ khiến các bạn không muốn xuống. Còn Uni vẫn đang đứng trên bờ, rất tỉnh táo, rất khách quan, chỉ là tay đang cầm vé Môn Mơn Man tưởng tượng thôi. Nếu các bạn muốn Uni đào tiếp những moment Dao Offroad từng khiến fandom mất ngủ, nhớ để lại một cái tên hoặc một giai đoạn bên dưới. Uni sẽ hy sinh sự tỉnh táo thêm lần nữa vì khoa học fandom.